Xin chào mọi người đã đi một chuyến đi nào mà phải đặt trước 6 tháng để chỉ có một ngày trải nghiệm tại đó chưa? Hôm nay tôi sẽ dẫn mọi người đi đến một khách sạn nơi mà bạn có thể tắm nước nóng từ suối tự nhiên, không những được ngắm nhìn khung cảnh tuyết rơi giữa rừng núi mà còn được trải nghiệm các bữa ăn đậm sắc văn hóa Nhật nữa nha. Và để xem việc chờ đợi 6 tháng cho chuyến đi này có xứng đáng hay không thì mời mọi người cùng xem chuyến đi đến Takaragawa Onsen trong vlog lần này nha. Taka Onsen thì nó nằm ngay chỗ khá là xa trung tâm và kế bên một cái suối nước nóng tự nhiên. Thế nên là để đến được đó thì bạn sẽ phải đi tàu đến nhà ga gần nhất của khách sạn và đi xe trung chuyển. Do là tôi rất là ghét cái hệ thống tàu ở Nhật, tại vì nó hơi khá là lằng nhằng á, và tôi cũng sợ đi trễ. Thế nên là hôm đó tôi đã dậy khá là sớm, gửi hành lý sang khách sạn ở Kyoto, tại vì tôi ở Onsen này cũng chỉ có một ngày thôi. Sau đó ăn sáng và lên đường tới ga Yomokogen như đã hẹn luôn. Please take your ticket. Thank you very much. Đang đứng trước cái ga Shinkansen của Tokyo Station á, thì bên trong đây nó sẽ có nhiều cái cửa hàng giống như là mình đang ở trong sân bay vậy đó, người ta bán rất là nhiều đồ ăn luôn, có siêu thị, có quà, kiểu như là hình như là người ta thường dùng cái chuyến tàu này để đi xa á, nên là người ta thường mua quà. Ở trong đây bán rất là nhiều đồ ăn ngon, mình sẽ quay cho các bạn xem ha. Thì cái chuyến đi này đáng lẽ là nó cũng sẽ rất là trơn tru và vui vẻ ha, cho đến khi là tôi gặp cái đoàn khách này. Hiện tại mình đang ở cái ga Ichigo, có nghĩa là mình đã bị lỡ một trạm, cái trạm mà mình phải xuống bắt xe bus á. Trời ơi, đi cái này kiểu như là có ghế ngồi nhưng mà cái đường lai chính giữa để mà mình đi ra, mặc dù là mình lấy hành lý trước rồi nha, mà đi ra người ta đứng ngay giữa cái hành đường đó đó, nên là không có ra được cửa, mà cái cửa hình như mở có tầm 10-15 giây gì à. Cái xong rồi cái bạn đó đứng ngay đứng giữa cũng không có xích ra để cho mình đi, cái xong mà mình bị lỡ cái cánh cửa, cái xong rồi bị đi cái tàu thì nó đi tiếp, cái bây giờ phải là quay lại, mà hên là được cái chú nhân viên hồi nãy á, chú giúp đỡ là chỉ qua bên góc còn lại để mà bắt cái chuyến đi ngược về. Nhưng xong rồi lát rồi phải nói lại với nhân viên là hồi nãy tôi bị lỡ như thế nào đó để không phải mua vé mới hay sao, mình cũng không hiểu nữa, nhưng mà phiền lắm luôn á. Nhưng mà trong cái rủi có cái may nha mọi người, dù là chỉ cách có một trạm thôi nhưng mà cái khung cảnh ở cái trạm này nó khác hoàn toàn trước đó luôn. Hai bên chỗ mà tôi đang đứng đợi tàu á thì tuyết bắt đầu rơi trên mái mà của mấy cái ngôi nhà mà xa xa á, một khung cảnh mà trước giờ tôi chưa bao giờ được chứng kiến tận mắt, nên là dù có đợi hơi lâu nhưng mà cũng lấy lại được tinh thần một chút. Từ cái chỗ station đó, khi mà mình đi ra mình cứ tưởng là mình phải bắt hai cái bus công cộng để mà đi tới cái con sàn, nhưng mà hơn cái là có cái gọi là cái xe trung chuyển mà từ cái station đi tới thẳng Onsen luôn, người ta đứng đợi mình đi ra, cái xong rồi hai cái chú này á, hai cái chú này dẫn mình lên xe, xong rồi chỉ cần vô ngồi thôi, thì cái chú đó nói là cái chuyến xe này sẽ
Đi tới onsen mất 45 phút và hôm nay có rất là nhiều tuyết. Nghe 45 phút có vẻ khá là lâu, nhưng mà trong khoảng thời gian đó bạn sẽ nhìn thấy được cái sự thay đổi cảnh quan của hai bên đường, nhìn ngắm cái ngôi làng nhỏ dưới lớp tuyết, từ chân núi đến khu onsen, từ lúc hai hàng cây bên đường còn xanh xanh á, đến lúc tuyết rơi phủ trắng xóa luôn, và có những cái đoạn đường gồ ghề mà bác tài phải chậm rãi để lái qua từng đoạn cua. Đến đây thì tôi thấy tôi đã quyết định đúng khi mà chỉ để lại một cái vali nhỏ, đem đúng những cái đồ cần thiết trong một ngày ở đây, để giờ tôi có thể hoàn toàn thoải mái trải nghiệm cái chuyến đi này. Vừa mới tới là nhân viên đã ra rôm rả chào đón mình rồi đem vali này nọ vô sắp xếp ngay ngắn giúp mình luôn. Còn việc của mình á, đơn giản chỉ là check in thông tin rồi ngồi đợi lấy phòng thôi. Nội cơ bản cái việc mà nhìn view ngay chỗ phòng chờ thôi là tôi đã thấy chỗ này đáng tiền lắm rồi á. Mình vừa mới tới cái onsen này á, mình thấy là nhân viên ở đây cực kỳ dễ thương á. Từ cái chú mà lái xe tới lại mấy cái cô chú khác ở trong đây á, người ta rất là nhiệt tình. Kiểu như vô người ta sẽ chào mình, xong người ta đưa mình cái thẻ, sau đó là thay giày, rồi mình sẽ check in, rồi người ta sẽ đưa cái bộ tắm onsen cho mình, mấy cái đồng phục á. Mà mình đang đứng ngay cái chỗ hình như là cái chỗ cà phê area của người ta, và có một cái góc chữ L này để mà chụp hình rất là đẹp. Hôm nay mình hên là mình đi trúng một cái ngày mà cái bác tài xế nói là kiểu tuyết nó rơi dày đặc, còn cái thứ rất là hợp thời điểm, nên là hôm nay là ngày đẹp nhất, cái chú đó nói vậy. Thì ngay lúc chờ nhân viên chuẩn bị phòng là bạn sẽ được chọn yukata, nhìn rất là đầy đủ và chỉnh chu luôn nha. Ở bên đây là đồ nữ, còn bên đây là đồ nam. Xong rồi nó sẽ có cái đai cho mình nè. Còn đây là lúc bận khi tắm. Nói chung là người ta chuẩn bị đầy đủ cho mình luôn á. Để mà đi ra ngoài á, bạn phải thay mấy cái này. Ở ngoài rất là đẹp luôn không? Cái chỗ này là cái cây cầu này. Bên đây nó có một cái máy sưởi nè, tivi, két sắt.
cái dòng suối nè. Người ta vô người ta có một dĩa bánh cho mình nè. Cái này cái bánh Doraemon hồi nãy em mới ăn xong, gỡ như quỷ. Cái bánh này là cái gì ta? Nó mềm mềm. Đấy, cái này người ta có dịch vụ gì ạ? Ghi tiếng Nhật không sao hiểu. Có tiếng Anh nè. Nó có 2 bản. Có cái map nữa nè. Xịn quá hả? Là góc bên đây nó có trang bị cái áo choàng cho mình nè. Bên đây có tủ lạnh. Không có gì hết. Trà nè. Chắc là lát uống ăn tối người ta sẽ chỉ mình. Bên đây cũng có khăn nè, bàn chải này nọ. Người ta chuẩn bị chu đáo hả? Ok, là hồi nãy á, staff có hướng dẫn cho mình á, là mình sẽ được một bữa ăn tối vào lúc 5:45. Thì lúc mà mình đi ăn tối thì staff sẽ vô đây để làm cái giường ngủ buổi tối cho mình. Trong đó là mình có cái buổi ăn sáng nữa là từ 7 giờ đến 8 giờ rưỡi, trong đây nó có ghi nè. Ở trong đây nó có 3 khu vực nè. Một khu vực chỉ dành riêng cho nữ thôi, thì mình phải đi theo tuần tự là từ cái bên đây qua đây xong qua hồ lớn. Thì chắc là chủ chỉ lưu ý như vậy thôi. Mấy cái hồ mà public á là nó sẽ mở tới 12 giờ đêm thôi, xong rồi 5 giờ sáng nó mới mở lại, nên là phải tranh thủ. Còn lại thì nếu mà bạn muốn tắm ở trong nhà thì nó mở 24 cho mình luôn. Và mấy bữa nay á trời nó tối lẹ nên là chắc mình cũng phải tranh thủ. Ok. Tôi thì đi núi tuyết ở Úc cũng được một vài lần rồi, nhưng mà không thể so sánh với khung cảnh ở đây luôn đó mọi người. Vậy là chú tài xế nói đúng nha, hôm nay tuyết rơi rất là đẹp. Mình ở đây chỉ có một đêm mà chúng được nghe cái ngày tuyết rơi dày như vậy á, thì phải gọi là quá là may mắn luôn. Cái thay yukata xong, hôm mới trời vẫn còn sáng. Là phía trên kia là sẽ là những cái khu onsen để mà mình tắm á. Cái khu bên tay trái của mình nè, là kiểu như là nó sẽ chỉ dành cho con gái thôi, cái phía bên trên. Khuôn viên của onsen thì nó cũng khá là rộng và được xây dựng cũng rất chỉnh chu và bài bản, mang đậm nét truyền thống của Nhật nha. Lúc này thì tôi chưa vô tắm vội mà tranh thủ đi dạo hết tất cả các khu của onsen khi trời còn sáng, và đặc biệt khi tuyết còn rơi, vì có mấy khi mà một khung cảnh như vậy lại hiện ra trước mắt mình, đúng không mọi người? Thật sự thì cái bộ đồ yukata này nó quá mỏng manh so với cái lạnh lúc này, nên khi trời loạng choạng tối là tôi đã đến cái khu hồ chính để mà ngâm mình. Và ở đây hoàn toàn là nước nóng tự nhiên nha. Và như mọi người cũng đã biết rồi đó, tắm onsen ở Nhật thì nó sẽ có cái quy định riêng, và tất nhiên là tôi không thể quay ở những khu vực đó rồi. Nhưng mọi người hãy tin tôi, đây là một trải nghiệm rất khác biệt mà mọi người phải nên thử. Bữa tối thì sẽ được phục vụ bên trong khách sạn theo phong cách Kaiseki truyền thống của Nhật Bản, với nhiều món ăn được chế biến từ nguyên liệu địa phương theo mùa. Nhân viên sẽ bố trí sẵn suất ăn và chỗ ngồi theo phòng cho mình, cứ tới giờ là mình sẽ xuống ăn thôi. Để mà nói chung về vị của các món ăn này thì tôi thấy họ không nêm nếm quá nhiều nha. Chủ yếu là bạn sẽ cảm nhận được vị ngọt của các nguyên liệu. Còn về phần nhìn thì như video mọi người cũng đã thấy rồi đó, rất cầu kỳ và tỉ mỉ luôn. Tuy không hợp với khẩu vị của tôi lắm, nhưng mà tôi vẫn đánh giá bữa ăn này 9/10 nha, vì trải nghiệm mà nó đem lại. Nhưng mà cái này được cái là có cái muối xanh là lạ hả? Nó lạc lạc. Có cái món này nè, cá hồi salad hay sao, ăn nó có vị cam, xong rồi có cá mà ăn nó là nhưng mà món ngon. Cái món này để 20 phút là nó chín nè, nó chín rồi nè. Xong rồi các bạn nhân viên bạn lại bạn
gỡ mấy cái nắp ra. Có mấy cái miếng hành ở dưới đây nữa nè, nhưng mà không biết là cái lá này là lá gì. Người ta nướng để lên một miếng giấy xong rồi người ta nướng cho nó nóng lại. Mình mới kéo một miếng khoai nè. Khoai là kiểu giống với luôn khoai sọ của Việt Nam mình á, nó mềm mềm thơm thơm mùi bùi. Nhưng mà mấy món này hình như là không có đem nữa hết trơn. Miếng thịt bò cũng bự quá nè. Là nó có tới 3 miếng. Nó có tới 3 miếng. Nhúng vô cái sốt này là sốt nan ban. Cái này là cái hot pot chirico, không biết mình đọc đúng không nữa, nhưng mà nó có thịt heo nè, nó có nấm. Cái này mình không thấy ghi, hình như là udon nhưng mà người ta làm cách tân á, xong mà có hành với lại cà rốt vậy thôi. Buổi tối này là người ta phục vụ giống như khoai lang liền cho mình ngồi ăn tối xong rồi ngắm cảnh chơi chơi thôi, chứ thật ra là nó cũng sẽ không có no đâu. Nãy giờ mình ăn cũng gần hết, chỉ còn có 2 cái món nóng chín với lại con cá thôi mà. Kiểu như chưa ăn gì á, mà vị mình thấy cũng không ngon nữa. Giống như là ở trên đây người ta bán dịch vụ là nhiều, bán cảnh là nhiều, nhưng mà cũng rất là đáng để trải nghiệm. Để lát mình quay cũng buổi tối cho mọi người xem. Kiểu như là người ta cũng bật đèn lên một vài góc ở trong cái onsen này, nên là nhìn nó cũng thấy tuyết xong rồi dưới ánh nắng đó, ở dưới ánh đèn thứ cũng rất là. Cái món này cũng là nằm trong món khai vị luôn. Cái này là tàu hũ đen, hình như ở trên cũng là tàu hũ luôn á, mình cũng không rõ nữa, mình không thấy là ghi cái thành phần khác trong cái món này. Tuyết dày lắm luôn á. Buổi tối rồi ra ngoài cũng không có thấy gì nên là mình cũng không ra luôn. Mới biết là hồi nãy lúc mà đi vô phòng á là có một cái ngăn nè, nó sẽ có chăn với lại nệm thêm cho mình nữa. Trong lúc mà mình đi ăn tối á là người ta sẽ vô, người ta sắp xếp lại phòng xong người ta trải chỗ ngủ cho mình nè. Đang ở cái chỗ hôm qua, nhưng mà hôm nay người ta cho mình ăn buổi sáng, giống như là hôm qua thí dụ mà mình ngồi ở ngoài cửa thì hôm nay mình sẽ được ngồi ở trong góc, giống như là người ta luân phiên nhau chỗ ngồi cho các khách ở đây á. Thì buổi sáng á, là người ta sẽ có những cái đồ ăn giống như vậy. Cái dĩa trong đây á, thì mình có thể bỏ lên cái này xong rồi mình hâm nóng lên mình ăn. Còn bên đây là giống như một cái hot pot bình thường thôi, có miso sốt với lại cơm. Cái này là bạn nó nói là trứng sống giống như là, nhưng mà có cái lớp hồng đào, giống như là hơi hồng đào một chút xíu nhưng mà vẫn còn sống nha. Còn là mấy cái này là mấy cái pickle của Nhật, còn đi tráng miệng. Cái này thì mình có cá hồi, bánh gạo, ham, cà tím. Cái này giống như là tàu hũ bọc ở ngoài, còn bên trong là nhân rau củ. Còn bên đây thì mình sẽ có trứng cá, cái trứng trắng và cái củ cải á. Sáng nè, tuyết nó tan á, họ bốc khói luôn á. Hồi tối hôm qua là tuyết rất là dày luôn. Sau một buổi sáng hôm nay nắng lên cái nó bốc khói từ từ. Mấy cái tuyết mà động trên
mái nhà nó sẽ rớt xuống từ từ thấy không? Cái chỗ onsen này nó sẽ xây trên một cái con suối nước nóng, có một cái suối chảy ngay chính giữa, xong rồi có cái cầu phía bên trên là sẽ có ba cái khu để mà mình tắm. Có một cái khu mà chính thì nó ở ngoài cái hồ đó là sẽ là rộng nhất. Mình thấy là hình như là có cái tour trong ngày nữa, nên là đa số là những bạn mà đi tour á, thì là người ta sẽ dẫn các bạn đi qua cái tour đó, thì là chỉ là đi lên cái góc bên kia xong rồi người ta sẽ dẫn mình vô cái khu tắm thôi. Nếu mà bạn đi tour đó thì hôm qua bạn staff có nói cho mình á, thì là chỉ bận đồ bình thường, với lại người ta phát cho mình một cái gọi là cái gì, cái miếng nâu nâu bận để che phía dưới thôi. Con gái thì có nguyên một cái giống như là cái yếm cũng màu nâu luôn, nhưng mà sẽ không có mấy bộ yukata. Mình không biết giá của cái tour đi trong ngày đó là bao nhiêu, nhưng mà giá phòng ở lại một đêm thì các bạn có thể lên website để check. Mình thấy là rất là đáng tiền luôn á. Kiểu mình đi trong mùa Giáng sinh á, thì cái giá ở đây nó chỉ nhỉnh hơn so với lại các khách sạn ở ngoài trung tâm là cỡ 1,5 lần hả. Mình sẽ về check lại xong rồi mình sẽ để giá cho các bạn. Cái khu trên đây á, là hai cái khu tắm trong nhà. Cái khu mà tắm bút trong ngày mà mình nói hồi nãy á, cái khu này hôm qua mình không có quay kỹ, buổi sáng nhìn nó sẽ đẹp hơn. Nó có cái lối đi lên nè. At some point, I started getting perceived as a grown-up. Yeah, it snuck up on me, I remember that he's on the back of the school bus, making up us, wanted to grow up, but now I'm missing the old days. Chuyến xe của khách sạn trở ra ga tàu sẽ xuất phát tầm khoảng 9 giờ, nên là tôi phải tranh thủ đem đồ ra và điểm danh. Thật sự là tôi đã có một trải nghiệm rất là hoàn hảo ở đây. Dù là chỉ một ngày, nhưng mà mọi thứ từ thời tiết tới dịch vụ đều rất là tuyệt vời. Thế nên là tôi cũng năn nỉ anh tài xế cho tôi 5 phút để mà vô mua quà lưu niệm là mình đã từng tới đây. Phải chi là tôi có nhiều thời gian hơn thì tôi sẽ mua nhiều hơn, tại vì tôi thấy là đồ ở đây á, nó khá là dễ thương luôn, mà giá cả cũng phải chăng nữa. At some point, I started getting perceived as a grown-up. Yeah, it snuck up on me, I remember that he's on the back of the school bus, making up us, wanted to grow up, but now I'm missing the old days. They were so simple, now they're all memories. Honestly, I can't believe 2,000 babies aren't the babies anymore. I'm getting older, but who's really keeping score? It's all a numbers game, 'cause I still feel the same. The only thing that's changed is that I've lived a few extra days. Buổi sáng nay thì chắc là do nắng nhiều nên là đường trơn trượt, xong rồi quá trời những cái xe nó bị dừng lại giữa trường. Không biết là do bị gì. Bình thường là mình đi lúc tới ở bên Úc người ta hay có gắn cái xích đỏ dùm quanh bánh xe, nhưng mà không biết sao bên đây người ta không sử dụng cái đó. Với lại là mình thấy cái đường của người ta phẳng lì, nó cũng không có tuyết ở giữa đường nữa. Không biết là người ta có sử dụng cái chất gì đặc biệt của người ta rải trên đường đúng không. Chạy thêm một đoạn thì tôi mới hiểu ra là tại sao mặc dù tuyết hôm qua rơi rất là nhiều, nhưng mà đường hôm nay chạy vẫn rất thông thoáng nha. Nếu mà mình nhìn dưới mặt đường, mình sẽ thấy có một hệ thống phun nước nóng từ suối để mà ngăn băng hình thành. Ngoài ra là do các xe ở đây đều phải sử dụng lốp dành cho mùa đông. Một phần nữa là do địa hình, nên là các xe ở đây khi mà họ chạy á, thì họ sẽ không cần cấn gắn thêm xích như ở Úc nữa. Cuối cùng thì chuyến đi onsen trên núi tuyết của tôi cũng đã kết thúc một cách trọn vẹn và rất hoàn hảo. Thật sự là với mức giá đó mà các bạn được trải nghiệm dịch vụ đưa rước tận nơi, bao gồm cả ăn sáng và tối,
chỉnh chu từ khâu chuẩn bị đồ tắm cho khách đến trải nghiệm khi tắm, và một cái quang cảnh phải nói là tuyệt đỉnh như vậy thì đối với tôi nó sẽ mãi là một kỷ niệm khó quên và sẽ luôn là một nơi gợi ý cho mọi người ghé trải nghiệm khi tới Tokyo nha. Còn bây giờ thì xin chào mọi người và tôi lại lên chuyến tàu đến Kyoto ở đây.